Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh Vi Diệu Channel. Bạn biết đấy, có một số người trên trái đất rất khác với chúng ta. Có lẽ chính vì sự khác biệt ấy đã khiến họ trở nên độc lạ, tạo dấu ấn giữa hơn 7 tỷ người. Có người vì nổi tiếng, vì sức mạnh, người thì quá yếu đuối, một số khác là sinh ra đã thế, đột biến gen, vân vân. Hôm nay chúng ta cùng nhau tìm hiểu về 7 người đàn ông kỳ lạ trên khắp thế giới có thể bạn chưa biết và không tin là có thật. Nào, chúng ta cùng bắt đầu nhé! Số 1 đó là Amor Handy, người đàn ông bẩn nhất trên trái đất. Ai trong chúng ta cũng có những lúc không được sạch sẽ, nhưng khi so với người đàn ông này thì có thể chưa cảm thấy mình thấm vào đâu cả. Nếu bạn nghĩ rằng đây là một câu chuyện không có thật thì hãy cùng xem nhé. Đây không phải là bất kỳ sinh vật nào trong phim Hollywood bạn từng xem qua. Anh ấy là một người đàn ông thực sự, đã không tắm trong suốt 60 năm qua. Anh ta đã sống trong một ngôi làng nhỏ của Iran và sử dụng một cái hố chôn để ngủ. Một nán gạch lộ thiên cũng được xây dựng bởi những người xung quanh vì thương xót để anh ta có nơi ẩn náu khỏi các yếu tố thời tiết khắc nghiệt. Anh ta hút phân động vật, đôi khi hút vài điếu thuốc. Bạn có thể thấy những sợi tóc trông rất kỳ lạ. Anh ấy thường đốt chúng để cho nó ngắn lại. Anh ấy đã sống gần hết cuộc đời mình như thế này. Có lẽ sẽ tiếp tục sống như thế này cho đến khi linh hồn rời khỏi thể xác. Quả là một con người đáng được nêu gương cho các bạn trẻ ngày nay về tinh thần tiết kiệm nước, nhất là tài nguyên. Nhưng ở giờ thế này thì không phải ai cũng chịu được, phải không nào? Số 2 đó là Gariby, được coi là gã khổng lồ xanh của Iran. Có lẽ bạn đã từng xem những bộ phim siêu anh hùng Avengers. Bạn nghĩ rằng những con người như vậy chỉ có trên phim ảnh mà thôi. Nhưng không, Gabin là một anh chàng người Ba Tư có cơ thể siêu khủng, chỉ cần nhìn thấy đã không muốn đụng đến rồi. Anh chàng này có cơ thể và xương cực kỳ săn chắc. Anh ta có lẽ là người đàn ông mạnh nhất trên hành tinh trái đất chúng ta đang sống, mà anh ta đã nhận được danh hiệu The Iron Heart. Tốt nhất khi gặp người đàn ông này, hãy nở một nụ cười duyên dáng, thân thiện. Còn không thì chắc là sẽ không còn răng mà ăn cháo nữa đâu. Chỉ vì 1 phút có thể khiến bạn ân hận cả đời. Số 3, Gary Turner, người đàn ông có da mỏng như giấy, có giãn như kẹo cao su. Anh Gary Turner mắc phải một trường hợp cực đoan của hội chứng Ehlers-Danlos, một trong những chứng rối loạn di truyền hiếm gặp, khiến làn da của anh ấy bị suy yếu. Anh ta có thể căng da đến mức cực độ, như bạn có thể thấy trong những bức ảnh trên. Điều mà dường như bất kỳ con người nào cũng khó có thể thực hiện được như vậy. Anh ấy đã thực hiện nhiều pha nguy hiểm đáng kinh ngạc với làn da của mình. Anh ấy đã lọt vào top danh sách một trong những người đàn ông bạn sẽ không tin là có thật. Số 4, Michael Noto, người đàn ông có thể ăn bất cứ thứ gì. Chắc hẳn ai trong số chúng ta cũng có người bạn nghiền ăn và luôn tự nhận mình là có thể ăn bất cứ thứ gì. Thì hãy tag ngay người bạn ấy vào đây để xem đã gặp được đối thủ xứng tầm chưa nhé. Michael nổi tiếng với những pha nguy hiểm liên quan đến việc tiêu thụ một số vật liệu được coi là không thể ăn được như kim loại, thủy tinh, cao su và nhiều thứ khác. Anh ta đã tháo rời, cắt nhỏ, tiêu thụ xe đạp, xe đẩy hàng, tivi và một số máy bay cỡ nhỏ và các vật dụng khác. Một chiếc máy bay cỡ nhỏ ăn mất khoảng 2 năm, từ năm 1978 đến năm 1980. Ông bắt đầu ăn các vật chất bất thường khi còn là một thiếu niên khoảng 16 tuổi và biểu diễn công khai từ năm 1966. Ông qua đời ở tuổi 57 do nguyên nhân không thể tiêu hóa nổi sau này. Cũng dễ hiểu thôi, tuổi già sức yếu thì gặm làm sao nổi nữa. Ông ấy đã từng sống gần ấy năm mà có thể tiêu hóa được cũng là một việc ngoài sức tưởng tượng rồi, phải không? Số 5, Chandra Bahadur Dangi, người đàn ông lùn nhất hành tinh. Bạn đang tự ti về chiều cao khiêm tốn của mình, nhưng đừng thế mà buồn nhé. Có những người còn đang mong ước được cao như bạn đấy. Đó chính là Dangi, người đàn ông có xương sống ngắn nhất trong lịch sử được ghi nhận lại. Bằng chứng không thể chối cãi, chỉ có 54,6 cm. Dangi là một người lùn nguyên thủy. Dangi đã thu hút sự chú ý của giới truyền thông khi một chủ thầu gỗ nhìn thấy anh tại ngôi làng của mình ở huyện Dang, Nepal. Và anh đã được trao danh hiệu người trưởng thành lùn nhất từng được ghi nhận. Sau khi đo chiều cao của anh vào ngày 20 tháng 2 năm 2012. Xem tới đây thì bạn đã thấy hãnh diện với chiều cao của mình hiện tại chưa nào? Số 6 đó là Du Seng Hoang,
Người đàn ông nhiều lông tóc nhất trên trái đất. Nhìn kỹ nhá, bạn không nhầm lẫn với một loài động vật nào đó đâu. Tôi nghĩ rằng nếu đóng phim Tôn Ngộ Không thì anh ta không cần phải hóa trang. Anh ta là một con người, chứ không phải là một con tinh tinh. Anh ta bằng xương, bằng thịt và đến từ Trung Quốc. Do một tình trạng hiếm gặp, 96% cơ thể của anh ta được bao phủ bởi lông, tóc. Rõ ràng là cả cuộc đời mình, anh ấy đã phải đối mặt với rất nhiều khó khăn vì ngoại hình của mình. May mắn thay, anh vẫn tìm được tình yêu đích thực và lấy vợ. Bây giờ anh đang cố gắng loại bỏ những sợi tóc và theo đuổi ước mơ thời thơ ấu của mình, đó là trở thành một nhạc sĩ. Số 7 đó là Sultan Qasim, người đàn ông cao nhất trên hành tinh. Bạn có nghĩ rằng chiều cao của mình là hoàn hảo hay chê bai người ta thấp hơn mình? Đừng vội mừng vì bạn chưa phải là đối thủ xứng tầm của anh chàng này đâu. Sultan Qasim là một nông dân đến từ Thổ Nhĩ Kỳ, người đang giữ kỷ lục thế giới về chiều cao. Anh ấy có chiều cao xác nhận là gần 3 mét do đột biến gen, khiến anh ấy trông giống như một người khổng lồ đang đi trên mặt đất. Tốt nhất là bạn đừng nên đến gần anh ta, kiểu không may bị sút cho cái vì không biết sự tồn tại quá nhỏ bé dưới chân anh. Với chiều cao vô cùng khiêm tốn này thì chắc là nơi anh ở cũng không phải dạng vừa đâu. Mình nghĩ là nếu trong nhà thiếu cây cột thì có thể lấy anh ấy làm cây cột một cách nhanh chóng, dễ dàng. Top 7 người đàn ông bạn không tin là có thật đến đây là kết thúc. Xem xong mới thấy biết ơn và yêu cơ thể chính mình ghê. Còn nếu không, bạn muốn đột biến gen gì nào? Để lại ý kiến và bình luận dưới đây cho mọi người được biết nhé. Sẽ rất thú vị đây. Cảm ơn các bạn đã quan tâm, ấn đăng ký kênh để đón xem nhiều điều tuyệt vời khác dành cho bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.